Xin chào, mình là Thạch Trang. Ở trong những video daily lần trước ấy thì mọi người đã có thể thấy được cái phòng của mình nó bừa bộn và nó kiểu quá tải đến mức nào. Kiểu mình cũng cố gắng gọn gàng ấy nhưng mà nó nhiều đồ quá không thể nào mà gọn nổi. Và với một người làm việc ở nhà nhiều như mình thì cái môi trường sống nó ảnh hưởng rất nhiều đến chất lượng cuộc sống và công việc của mình. Thế nên là tuần này chúng mình cần một cái makeover. Nói đến chuyện cải thiện chất lượng cuộc sống thì ngoài những cái hoa lá cảnh như kiểu là dọn dẹp nhà cửa rồi trang trí nội thất các thứ, những cái điều mà khiến cho không gian sống của mình nó đẹp lên, nó truyền cảm hứng cho mình hơn, thì một cái cũng quan trọng không kém đấy là mình dùng cái nguồn cảm hứng đấy, cái năng lượng đấy vào những việc mà giúp phát triển bản thân mình. Ví dụ như là học tiếng Anh. Nói đến đây thì mình muốn cảm ơn Prep đã đồng hành cùng mình trong video này. Prep là một cái trang web rất là xịn để học và ôn thi các chứng chỉ tiếng Anh, đặc biệt là IELTS. Bản thân mình và những bạn học IELTS thì hay có một cái vấn đề khúc mắc ở cái phần speaking. Đơn giản là bởi vì chúng mình không có cái môi trường để luyện nó một cách thường xuyên. Ví dụ như là luyện đọc, luyện viết thì mình có thể tự làm được thường xuyên mỗi ngày. Thế nhưng mà luyện nói thì nó hơi khó. Tại vì là ví dụ mình đi ôn thi chẳng hạn thì mình cũng chỉ đi được tối đa là 2-3 buổi một tuần, 1-2 tiếng gì đấy đến lớp để luyện với bạn bè, với thầy cô thì được chữa trong cái lúc đấy thôi. Chứ còn về nhà thì rất khó để luyện và kiểu nó không có động lực ấy mọi người. Rồi kể cả mình có ngồi ở nhà mình nói thì cũng không ai sửa cho mình. Nó khiến cho cái phần luyện thi speaking nó hơi khó khăn và chậm lên level hơn rất là nhiều so với những kỹ năng khác. Thế nên là hôm nay mình muốn giới thiệu cho mọi người một giải pháp đến từ phòng speaking ảo của Prep. Cái phòng speaking ảo này thì như mọi người theo dõi mình lâu rồi, mọi người cũng biết là mình đã luyện nó từ rất lâu rồi, từ khi mà Prep mới cho ra cái phòng speaking ảo này, và mình thấy là Prep cải tiến nó rất nhiều trong những tháng vừa qua. Một trong những điểm mạnh của cái phòng speaking ảo này đấy là nó có chức năng ghi nhận những cái từ vựng và collocation hay mà mình dùng ở trong bài. Nghĩa là những cái app khác thì maybe là nó chỉ nói cho bạn là ok chỗ này sai, chỗ kia sai thôi đúng không? Thế nhưng mà ở đây thì nó còn chỉ ra không chỉ những lỗi sai mà cả những cái điều mà mình làm tốt để mình có thể phát huy tiếp nữa. Bởi vì khi mà mình học ấy thì cá nhân mình cảm thấy là được ghi nhận là một cái điều rất quan trọng. Cái thứ hai mà mình nghĩ chắc chắn khi mọi người học Prep mọi người sẽ có thể cải thiện được cái band điểm speaking của mình, bởi vì Prep giúp mình khắc phục mọi lỗi phát âm, nâng cấp từ vựng collocation thuộc topic. Prep còn cung cấp cả bài mẫu để chúng mình có thể hiểu được cách áp dụng trong từng ngữ cảnh nữa. Còn một cái nữa cũng rất xịn sò đấy là trên phòng speaking ảo thì có 2 chế độ. Chế độ thứ nhất đấy là chế độ luyện tập, mọi người sẽ được giảm bớt cái áp lực đi và mọi người có thể luyện tập dần dần làm quen phản xạ các thứ. Sau khi mà làm quen rồi mọi người có thể chuyển sang chế độ thứ hai đấy là chế độ phòng thi. Ở trên chế độ phòng thi này thì có cả examiner như là đi thi thật luôn, và mình sẽ có thể trải nghiệm được cái full experience của việc đi thi thật. Thế nên là trên đó mọi người sẽ luyện được tâm lý phòng thi nữa. Hello, welcome to the IELTS speaking test. In this test, there are 3 parts. Do you live in a house or an apartment? I currently live in a 40 square meter studio apartment. It's located about 20 minutes away from the city center, and I've lived here for about 2 years now. Ta-da! Thì đây là kết quả bài thi nói của mình. Phòng speaking ảo chấm dựa theo 3 tiêu chí: độ lưu loát, điểm ngữ điệu và điểm ngữ pháp. Đầu tiên thì cái phần voice mà mình nói vào sẽ được chuyển sang dạng chữ, xong rồi Prep sẽ chấm chữ ở trên cái bài chữ đó. Ở trong này thì mình sẽ được nhận xét về các cái từ vựng collocation hay mà mình dùng trong bài, như một dạng kiểu khích lệ tinh thần. Mình có thể ghi chú lại những cái mà mình dùng hay đó để lần sau mình tiếp tục áp dụng. Hệ thống còn gợi ý một số cách dùng từ vựng hay hơn những cái từ vựng mà mình đã sử dụng. Ví dụ như ở đây mình nói là so we can expect more improvement thì được sửa thành indicating that there will be further advancements. Kiểu nó chuyên nghiệp hơn rất nhiều đúng không? Vẫn là bài nói của mình nhưng mà ở một cái trình độ cao hơn, nâng band điểm lên. Ngoài ra thì hệ thống còn nhận xét cả về phần phát âm rất là chuẩn nha. Ví dụ như ở đây những phần màu xanh là các từ phát âm tốt, phát âm chính xác, màu vàng là gần chính xác và màu đỏ là phát âm sai. Đồng thời thì hệ thống cũng sẽ chỉ ra những cái phát âm sai đấy thì phát âm lại như thế nào cho nó đúng. Lỗi từ vựng và ngữ pháp cũng sẽ được chỉ ra rất cẩn thận. Ngoài ra thì mình còn được bonus thêm cả một cái bài mẫu để tham khảo, để lần sau kiểu mình có thể biết cách phát triển ý tưởng hay hơn, hay là học những cái từ mới từ đây. Nói chung là sau một bài nói mọi người làm xong, không những là mọi người được luyện tâm lý phòng thi, luyện kỹ năng các thứ của mọi người, có thêm từ vựng collocation hay, có thêm cả một bài mẫu để tham khảo. Thế nên là mình học được rất nhiều. Ok, nếu như mọi người hứng thú thì mình sẽ để code giảm giá của mình ở đây và thông tin giảm giá ở dưới phần mô tả để mọi người tham khảo nha. Mình order tủ ở trên IKEA thì cái tủ này nó có sẵn, thế nên là người ta vận chuyển cũng khá là nhanh. Tầm 3 ngày là người ta đã mang tới nhà mình rồi. Xong rồi ngày hôm sau thì mình phải nhờ hiệu trưởng trường mầm non của Stormy và Eggy, bác Phạm Xuân Quỳnh đến để lắp tủ cùng với mình. Tại vì cái tủ nó nặng lắm mọi người, trông nó kiểu dẹt 2 cái hộp thế thôi, nhưng mà mình không thể nào mà nhấc được.
Xong cái tủ cũ thì mình mang nó ra ngoài ban công để làm kho. Tại vì cái tủ này thực chất nó là một cái tủ để ở ngoài vườn, để đựng đồ làm vườn đấy mọi người. Thế nên là nó chịu được thời tiết mưa nắng các thứ. Xong rồi thì bọn mình bắt tay vào lắp ráp. Thật ra cái này bình thường mình lắp một mình ý, mình lắp rất lâu, phải mất cả một buổi tối. Tại vì là mình hay bị lắp ngược, lắp nhầm, rồi tháo hết ra lắp lại. Nhưng hôm nay có người giúp, thế nên là nó cũng nhanh hơn bình thường rất là nhiều. So what I know about teamwork, cause I've only ever done it on my lonesome. I gotta deal through it out, yeah, I've grown some. Don't expect love if you've never shown none. I spent last year in a haze, so many records got made. I kept that shit to myself, I only wanted my pay. I took some time from stage, got in the bed with the snakes. They wasn't doing their job, I let them slither away. I wanna build me a team, so I can get to my fans. I need someone on my side that's gonna give me a chance. But shit just ain't what it seems, don't let them in on your plans. I hope they know what I mean, I hope that you understand. Mình bị một kiểu là nếu như mình đã thích cái gì, mình đang hào hứng với một cái gì đấy thì mình sẽ làm nó bất kể ngày đêm luôn mọi người. Bất kể là giờ nào, thế nên là buổi đêm ngày hôm đấy mình thức đến tận 3-4 giờ sáng để mình kiểu lọ mọ, mình cứ đi ra đi vào, xếp cái nọ, xếp cái kia. Trời ơi, kiểu mình rất hào hứng với cái tủ mới này, kiểu hào hứng có mức cần thiết. Hello mọi người, mình vừa mới edit TikTok xong. Bây giờ là 1 giờ chiều rồi. Và chúng mình sẽ bắt đầu makeover căn phòng này. Trời ơi, tôi nhìn mà tôi stress ngang. Đêm hôm qua kiểu mình không ngủ được, mình cứ lọ mọ, mình đẩy cái tủ ra, mình đẩy cái tủ vào. Tại vì sao? Giờ ở chỗ cái tường này này là cái tủ sắt. Tại vì cái tủ sắt ấy nó mỏng bằng một nửa cái tủ này thôi, thì để ở đây nó không bị chướng mắt lúc mà mọi người kiểu đi vào ấy. Nhà như này mọi người có thể nhìn thấy được, ở trong phòng ngủ thì trông cái nhà nó thoáng một lượt như này. Nhưng nếu mà cái tủ to này này mà nó ở ngay đây ấy thì nó sẽ kiểu dài ra tận đây, thì nó sẽ như kiểu một cái bức tường màu trắng này, nó che hết như thế này, thì mọi người sẽ không nhìn thấy cái đoạn ở trong kia nữa. Thì trông cái nhà của mình nó sẽ rất là nhỏ. Thế nên là mình mới đẩy cái tủ này vào trong này. Thế thì mình đẩy thử thôi, nhưng mà mình thấy nó khá là ok. Tại mình cũng không nghĩ ra chỗ nào để được cái tủ này nữa. Thế nên là mình để đây. Thì mình sẽ bóc mấy cái poster, mình dán ra cái bức tường ngoài này. Và ở ngoài này mình có một khoảng khá là rộng. Thì hiện tại mình chưa sắp xếp gì cả, cứ để tạm những cái đồ đấy ra đây đã. Nhưng mà mình thấy là nhìn từ góc độ này thì trông nó rất là ấm cúng ấy mọi người. Mình chọn cái tủ cánh kéo này để nó không bị ảnh hưởng đến chuyện là mình để đệm ở đâu thì không mở được cửa tủ ấy. Vẫn mở được thoải mái nha mọi người. Đó, xong rồi đây là gấu bông của mình. Mình không biết là mình đến lúc xếp quần áo thì mình có thể để gấu bông được ở đây không, hay là nhiều quần áo quá thì phải bỏ gấu bông ra. Nhưng mình thấy rất tiện, kiểu mình nằm ở đây, xong rồi mỗi ngày mình sẽ kéo một con ra để mình ôm. Tiện đúng không? Thì đấy là tình trạng hiện tại của chúng mình. Ở ngoài kia là những cái đống đồ mà mình lấy ở trong cái tủ sắt ra. Đây, và sáng nay mình phối đồ các thứ, quay TikTok nữa nên mình đang vứt đầy đồ ở đây. Ôi giời, nhìn nhà mình đi. Đấy, thì bây giờ chúng mình sẽ treo những cái đồ này vào trong cái tủ kia và lựa bớt đồ ở đây, cũng treo bớt vào tủ kia. Nói chung là mình sẽ phân loại các thứ. Ok, bắt đầu thôi. Trước đây là một cái video mà có nhiều time lapse nhất từ trước đến giờ của mình. Tại vì là chỉ có dọn dẹp kiểu hàng giờ đồng hồ thôi. Thế nên mọi người chịu khó xem time lapse nha. Con làm gì đấy? Mẹ gói con nào mang đi tặng nhá. Ok? Ok không? The McNally family 2022 who know that now. Ok,
này mình vừa mới ngồi phân loại ra quần áo của mình, phân loại được một chút xíu. Thì bây giờ mình sẽ bắt đầu xếp vào tủ cho nó gọn bớt đi. Đầu tiên sẽ là những cái áo kiểu top kiểu nhỏ như thế này. Thì mình xếp vào đây, xong rồi những cái nào mà kiểu nó hơi dễ nhăn rồi các thứ thì mình sẽ treo lên. Nhưng mà mình sẽ hạn chế treo thôi, tại vì cũng không có nhiều không gian để treo lắm. Ví dụ vest nhỏ như xinh như thế này thì mình sẽ treo lên. Kiểu tops kiểu vải như thế này thì mình sẽ vứt vào trong tủ. I'm crazy for you, losing my head, distorting my view. Mấy cái áo phông như thế này thì cần phải gấp, thế nên là mọi người đợi mình nha, mình gấp hết rồi mình sẽ quay lại. Crazy for you, losing my head, distorting my view. Feeling the same, just thinking of you. Yeah, what about? She said I don't want to do this anymore. And she stormed out. Damn. And her mom did. Xong với cái tủ nhỏ rồi thì mình tiếp tục chuyển sang xử lý cái tủ to và cái giá treo quần áo. Mình sẽ cho mắc vào tất cả những cái quần áo mình muốn treo, xong rồi mình sẽ cứ treo hết vào tủ đã. Sau khi mà treo hết rồi thì mình mới nhìn được cái nào với cái nào, xong rồi mình mới phân loại và mình kiểu chuyển qua chuyển lại giữa cái giá treo quần áo và cái tủ mới. So happy when it broke up. It was kind of gross. Okay, people are happy. And all Try to let it go. We don't even talk no more. Mưa to. Ok, tiếp tục với chủ đề chính của vlog tuần này, đấy là room makeover. Thì mình đã mua hai cái này. Đây là cái 4 cái móc treo đồ để mình treo lại cái vợt lên trên này, và cái quyển lịch 2021 của mình lên trên này. Mình khá là thích cái sự kiểu clean của nó hiện tại. Tại vì trong nhà mình như mọi người thấy là có rất nhiều đồ, rất nhiều góc khác nhau, trang trí các kiểu. Thế nên mình nghĩ là có một cái bức tường trắng trong nhà cũng tốt. Mình sẽ ở đây cho mọi người sau khi mình nghĩ ra cái gì đó. Bây giờ thì chúng mình sẽ dính đồ lên đây trước nhá. Bắt đầu thôi. Mọi người biết mình vừa làm gì không? Cái này thì nó hướng xuống, cái này thì nó hướng lên trên trời. Sao mình có thể làm như thế được? Mình có thể làm sai những cái kiểu đơn giản nhất. Mình lắp cái giá quần áo này 3 lần rồi, 3 lần trong vòng 2 năm qua, 4 lần chứ. Mình vẫn lắp sai. Bring it back to the pine, kid. That's all I do. I went from dropping in on pipes, put it in pipes, to cellos every night, night. Skateboard with the mic, on my mic. I switch my Nikes for my Chucks. I switch my Nikes for my Chucks. I switch my Nikes for my Chucks. Oh yeah, I switch my Nikes for my Chucks. Tortured artist type where he's like, you're listening to Taylor Swift. I only listen to blue earlobes. It's a type of chicken and they in the snow. It's an old abandoned church, a chapel. If you've heard a chapel, and yes. Hello mọi người. Hôm qua mình vừa mới đi mua đồ để trang trí cho cái phòng ngủ, cái chỗ tủ quần áo các thứ. Chỗ này vẫn còn trống thì nghĩ là mình sẽ trang trí theo kiểu minimal một chút, kiểu không hoa lá cảnh quá. Tại vì cái nhà của mình nó đã rất hoa lá cảnh rồi ấy, kiểu trông nó hơi bị rối mắt ấy. Thế nên là định là kiểu sẽ là một cái khu màu trắng, xong rồi inox, xong rồi mọi thứ nó kiểu clean như mấy cái inspiration đây mình sẽ để trên màn hình cho mọi người dễ hình dung. Đấy, nhưng mà
Hôm qua thì đi vào chỗ đấy cũng không mua được cái gì kiểu như thế lắm. Nhưng mình lại mua rất nhiều thứ khác, ví dụ như mình mua một con diều. Không hiểu luôn. Mình mua một con diều để mùa hè chúng mình đi thả diều với nhau, vì nhà mình rất gần cánh đồng ấy. Và mình mua một cái chăn màu hồng. Mình đã suy nghĩ rất nhiều khi mua cái chăn này, nhưng mà tại vì giờ này em rất thích màu hồng, thế nên là mình đã mua nó. Cây xanh. Còn lại mấy thứ này không liên quan lắm. Đây là bát đĩa, mọi người muốn xem không? Bây giờ mình sẽ bóc cho mọi người xem. Một cái đĩa, một cái bát cũng rất xinh. Đấy. Ta-da! Mặc dù là chưa xong hẳn, thế nhưng mà cái setup này đã khiến cho cuộc sống của mình dễ thở hơn rất nhiều. Như mọi người thấy thì cái giá quần áo ở đây kiểu nó thưa hơn và trông nó đẹp hơn, mà kiểu mình nhìn được quần áo của mình chứ nó không kiểu nặng trĩu và nghiêng về cái tủ kia nữa ấy. Thế nên là mình rất hạnh phúc. Mình nghĩ là mình sẽ để ở đây những cái quần áo mình hay mặc hàng ngày, còn những cái nào ít mặc thì mình sẽ để ở trong cái tủ kia. Và dần dần thì mình sẽ phân loại được những cái đồ mình hay mặc và những cái đồ mình không bao giờ mặc để mình bỏ đi mọi người. Đó, thì đây là những cái đồ mà mình đang mặc trong thời điểm hiện tại. Chỗ này chưa xong nha mọi người, mình sẽ tiếp tục hoàn thiện nó sau. Thế nhưng mà ở trong tủ này mình sẽ khoe cho mọi người mình sắp xếp như thế nào. Mình vẫn rất thích cái kiểu tủ kéo cánh như này. Đây, trong này thì mọi người thấy nó pack hơn rất là nhiều, nhưng mình vẫn có thể đi qua được hết quần áo của mình và lựa quần áo rất là dễ dàng. Đây là những cái áo này, còn ở đây là kiểu váy vóc mình sẽ để ở trong này. Tại vì bây giờ cũng đang lạnh, ít khi mặc tới. Ở dưới này thì trông lộn xộn hơn một chút, thế nhưng mà nó cũng quy củ nha mọi người. Đây là những cái chân váy này, còn ở trong này là quần đùi, tại vì mùa hè mới mặc tới nên mình nhét vào trong này. Ở dưới này là những cái quần mà mình ít khi mặc tới, và những cái đồ linh tinh. Ngăn bên này thì ở đây là quần mọi người ạ. Đây là tất cả quần của mình được treo ở hai bên như này. Những cái quần mình hay mặc nhất thì mình treo lên cho dễ nhìn. Mỗi một cái móc này nó sẽ đựng được 6 quần đó. Rồi ở dưới này thì là túi của mình bỏ hết tất cả những cái túi mà mình đang dùng vào trong này, các thể loại túi. Ở dưới này là ngăn gấu bông. Hơi chật chội, thế nhưng mà để đây cho nó đỡ bị bụi mọi người. Lúc trước cái góc giường của mình kiểu chất một đống gấu bông, xong nó bụi mù lên làm cho mình cảm thấy rất khó chịu lúc mình đi ngủ. Thế bây giờ thì mình kiểu dùng con gấu bông nào thì mình sẽ mang con gấu bông đó ra. Đó. Còn lại thì mình sẽ đóng vào trong tủ cho nó sạch. Tiếp tới qua cái tủ bên này thì tủ này là tủ đựng áo khoác. Đó, bây giờ nó rất là quy củ. Lúc trước là cả áo khoác, cả váy, tất cả những thứ gì phải treo là mình phải nhét vào đây. Nhưng bây giờ chỉ có áo khoác thôi thì nó dễ thở hơn rất là nhiều và dễ lựa hơn nhiều. Phía dưới này thì mình để chăn. Tủ nhỏ này thì mình để áo phông này. Ở đây là những chiếc áo nhỏ không gấp được, mình sẽ bỏ hết vào với nhau như này. Ở dưới này là đồ ngủ. Ta-da, đây là đồ ngủ của mình. Và đây là thành quả của mình sau nhiều ngày dọn dẹp và sắp xếp. Thì từ một cái căn nhà trông rất là rối mắt, không có chỗ để quần áo tràn hết cả ra sàn, ra ghế, ra bàn, thì bây giờ nó đã trông thoáng hơn rất là nhiều. Đồ đạc đã giảm bớt rồi và mình cũng đỡ stress hơn. Ở đây thì mình có một cái rổ để đựng những cái túi thốt, túi vải của mình ở đây. Và cái rổ bên này là để đựng vỏ chăn. Stormy, no! Những ai ở đây mà cứ đi trên đường gặp một cái gương cầu lồi là sẽ dừng lại chụp ảnh giơ tay. 2 giờ sáng, 2 giờ đêm ngày hôm qua, mình nằm trên giường xong mình nghĩ là tại sao mình không mua một cái gương cầu lồi treo nhà mình ở, thì mình sẽ có thể chụp ảnh mệt nghỉ luôn, chụp ảnh kiểu lúc nào cũng được. Nên là mình đã mua cái gương cầu lồi mọi người ạ. Và hôm nay mình sẽ lắp nó ở trong nhà mình. Cái gương cầu lồi đúng không? Mình muốn làm cho nó một cái viền kiểu gấu bông, không phải gấu bông, viền gối bông. Cái này làm rất là đơn giản, mọi người chỉ cần mua một cái súng bắn keo, xong rồi có một miếng vải dài kiểu đủ để quấn xung quanh cái chu vi của cái hình tròn của cái gương đấy. Xong rồi mọi người dính cái viền của cái vải vào cái viền của cái gương cả mặt trước và cả mặt sau luôn, và để lại một cái khoảng trống để mình có thể nhổ bông vào bên trong.
Sau khi đã dính được một cạnh của miếng vải vào cái phần viền trước của gương rồi thì mình sẽ rũ cái miếng vải ra đằng sau. Thế xong rồi mình sẽ lật úp cái gương lại và mình tiếp tục cố định mặt sau. Mọi người cứ dính được một đoạn để nó khép kín lại thì mọi người lại nhồi bông vào, xong mọi người lại dính tiếp và lại nhồi bông tiếp thì sẽ dễ nhồi bông hơn là kiểu mình đóng hết vào rồi xong rồi mình khó luồn tay vào để mình cho bông vào trong ấy. Is it possible to let you know that I don't want another day to go by without mọi người. in the song? Ta-da! Xinh không mọi người? Yeah! Không thể chờ được để chụp ảnh với cái này khoe mọi người trên Instagram. Bây giờ mình sẽ làm cho nó một cái nơ. Mình sẽ nó một cái nơ để ở đây cho nó giống ở trên hình Pinterest. Và thế là xong, mình sẽ treo nó lên. Ôi gì? Và vlog từ này đến đây là hết rồi. Cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã xem đến tận đây. Mình hy vọng là mọi người đã được truyền cảm hứng dọn nhà, dọn phòng cũng như là làm cái gương xinh xắn này nhá. Nếu mọi người đã xem đến đây rồi thì hãy để lại cho mình một comment hình cái gương. Mình sẽ để cái gương ở trong phần mô tả để mọi người có thể copy paste, đỡ phải đi tìm. Yes, ok, cảm ơn mọi người rất nhiều và hẹn gặp lại vào tuần sau. Nothing that proceeds from these lips could be sufficient. Even if I managed to say all I felt. So is it possible to let you know that I don't want another day to go by without you in the song?